chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Hono 999 Vlog. Hiện tại là mình đang có mặt trên đường Trường Sơn thuộc phường 15 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh các bạn. Bên tay phải mình bên đây các bạn là công viên văn hóa Lê Thị Riêng, là một công viên cũng khá là lâu đời của thành phố Hồ Chí Minh đó các bạn. Thì mình đang đi hướng từ cái Cách Mạng Tháng 8, mình sẽ đi vào cái đường Trường Sơn này. Mình sẽ đi khám phá cái khu Bắc Hải này cho các bạn xem. Khu Bắc Hải cũng là một cái khu nổi tiếng của thành phố Hồ Chí Minh đó các bạn. Bởi vì khu này rất là nhiều quán cà phê, gọi là khu cà phê của thành phố đó các bạn. Chỉ chuyên về cà phê, rất là nhiều quán cà phê. Thường thì cuối tuần thì người dân Sài Gòn có thói quen là tụ tập bạn bè, anh em, gia đình ra uống cà phê, ngồi trò chuyện, tán dóc cùng nhau cũng rất là thú vị, cũng là một cái nét hay phải không các bạn. Thì nói tới cà phê thì không thể thiếu vào cái khu Bắc Hải này. Cái Hải này rất là nhiều quán cà phê, từ cà phê cao cấp đến cà phê bình dân các bạn, đều có đầy đủ. Nên là rất là thu hút rất là đông người dân Sài Gòn đến đây uống cà phê vào những dịp cuối tuần. Bây giờ mình mời các bạn cùng mình đi khám phá khu Bắc Hải này nha. Đây là một khu cà phê đó các bạn, rất là nhiều quán cà phê lớn, như đây là có quán Đà Lạt phố đây, các bạn thấy rất là đông không? Cái khu Bắc Hải này hồi xưa nó là một cái khu dành riêng cho cán bộ sĩ quan cao cấp của quân đội đó các bạn. Nên khu này hồi xưa chỉ là nhà của quân đội, của các sếp ở là nhiều. Nhưng mà sau này thì bắt đầu cũng có số nhà dân thường vào đây ở, bởi vì người ta đã bán nhà, thấy sếp bán nhà thì người ta mua và về đây kinh doanh khá là sầm uất các bạn. Chứ hồi xưa khu này rất là vắng, bởi vì chỉ dành cho quân đội thôi. Các bạn thấy quán cà phê lớn không? Bởi vì khu này là nhà của các sĩ quan quân đội cao cấp đó các bạn, của các tướng không à. Nên là nhà ở đây là khá to, các bạn thấy khu này bây giờ cà phê khá là đông không? Đó. Rất là nhiều quán cà phê khu vực này. Đây là một quán cà phê Nhật Nguyệt đây các bạn, một trong những thương hiệu cà phê nổi tiếng của khu vực Bắc Hải đó các bạn. Tại vì nhà ở đây thường nhà có diện tích rất là rộng các bạn. Bởi vì các bạn biết thì hồi xưa đất ở đây rộng nên được cấp cho các sĩ quan quân đội, nên nhà là cũng khá to. Các bạn thấy đây có một cái quán cà phê rất là lớn rồi. Nên bây giờ người ta tận dụng những cái nhà có diện tích to như vậy, người ta sẽ cho thuê mặt bằng mở các quán cà phê đó các bạn. Nên cái quán cà phê trong khu vực này thì thường là những quán lớn là nhiều. Quán có diện tích lớn nên mở những cái quán cà phê cao cấp nhìn cũng khá là đẹp, khá là hoành tráng đó các bạn. Nói về kinh doanh cà phê thì là một trong những cái ngành kinh doanh, nếu mà buôn bán suôn sẻ, đắt khách thì một cái ngành kinh doanh cũng gọi là siêu lợi nhuận các bạn. Bán doanh thu của từ cà phê nguồn thu rất là cao, lời cũng nhiều, nên là khá thu hút đông đảo người yêu thích cà phê cũng như là kinh doanh cà phê đó các bạn. Cái khu Bắc Hải này thì nó có khá là nhiều đường nhánh giống như một cái bàn cờ được quy hoạch cũng khá tốt các bạn. Có con đường như đường Bạch Mã, đường Thất Sơn, đường Bửu Long, đường Cửu Long, rất là nhiều, và tập trung ở đây cũng khá là nhiều quán cà phê. Nên các bạn lạc vào cái khu Bắc Hải này thì thôi tha hồ mà lựa chọn quán cà phê. Mỗi một ngày các bạn ngồi một quán cà phê cũng khá là thú vị đúng không? Ngoài những cái quán cà phê cao cấp thì những cái con đường nhỏ hơn thì sẽ có những cái quán cà phê bình dân hơn. Các bạn nhìn thấy con đường này không?
cũng khá là nhiều quán cà phê nhưng mà thuộc bình dân hơn các bạn. Cái khu này thì cũng khá là mát mẻ, ngồi uống cà phê rất là thoải mái. Các bạn thấy đông không? Cuối tuần rất là đông. Ở đây thì khu này có nổi tiếng nhất là cà phê Chi Lan Vi đó các bạn. Rất là đông, rất là nhiều xe ô tô tập trung uống cà phê ở khu vực này. Mỗi khi thì các bạn hay tập trung uống cà phê ở những cái khu vực này. Thường thì có những cái club mô tô, những câu lạc bộ người thích chơi xe mô tô các bạn tập trung vào cái khu này uống cà phê, đậu hàng chục hàng trăm chiếc mô tô phân khối lớn, nhìn khá là hoành tráng, khá là đẹp đó các bạn. Nhưng hôm nay thì mình rảo vào cái khu này thì không thấy cái club đó, hôm nay ghé ở đây uống cà phê. Thì cái khu này thì có nhiều nhà của sếp lớn mình sống ở khu vực này các bạn. Và có những người ca sĩ nổi tiếng cũng có nhà sống ở khu vực này. Như là khu vực này thì có nhà của ca sĩ Mr Đàm đó các bạn, Đàm Vĩnh Hưng, cũng có một căn biệt thự ở trong khu Bắc Hải này nữa các bạn. Thì bây giờ mình sẽ quẹo qua cái đường nhà Mr Đàm cho các bạn xem nhé. Và xin giới thiệu với các bạn, đây là nhà của Mr Đàm đây. Đó, một căn biệt thự màu trắng có cửa cổng màu vàng. Căn biệt thự màu trắng có cửa cổng màu vàng đó các bạn, là nhà của ca sĩ Mr Đàm, một trong những giọng ca vàng của nhạc trẻ Việt Nam đó có một thời đó các bạn. Đây là nhà Mr Đàm đây. Ở đây là những cái quán cà phê rất là lớn, rất là nổi tiếng ở khu vực này. Cái khu này thì đã nổi tiếng về cà phê đó các bạn, nên các bạn muốn uống cà phê thì cứ việc tới cái khu này thì rất là nhiều quán cà phê cho các bạn lựa chọn. Ngoài ra thì trong cái khu này cũng có một cái quán phở cũng khá là nổi tiếng, cũng thu hút khá là đông khách hàng đến ăn, đó là quán phở Hủ đây các bạn. Phở Hủ, phở Hà Nội, rất là đông khách. Các bạn thấy dọc dọc theo những cái con đường này rất là đông quán cà phê không? Rất là nhiều quán cà phê và rất là đông khách đến uống cà phê. Thì nãy giờ mình cũng đã dọc dọc trong khu Bắc Hải này cho các bạn xem rồi nhé. Mình xin dừng đoạn video clip ở đây và hẹn gặp lại các bạn ở những video clip tiếp theo nha. Nhớ đăng ký kênh và ủng hộ Hono ngày một phát triển hơn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.